Vợ của Tom bỗng nhiên thèm ăn pizza và nhắn Tom đi mua nguyên liệu về làm. Tom vốn luôn muốn làm vợ vui, liền nhanh chóng đi đến siêu. Anh cẩn thận chọn những nguyên liệu tươi ngon nhất: bột mì, phô mai, sốt cà chua và các loại topping. Sau khi mua đủ đồ, Tom trở về nhà, nhưng khi anh vừa bước vào nhà, thấy vợ mình đã ngủ thiếp đi sau một ngày dài mệt mỏi. Tom bắt đầu trộn bột, nhào và cán bột thành hình tròn. Anh thêm sốt cà chua, rắc phô mai và xếp những lát pepperoni lên trên cùng với một chút rau thơm. Khi bánh đã chín, tỏa ra mùi thơm phức khắp căn nhà, Tom nhìn chiếc pizza vàng ươm, phô mai tan chảy một cách hài lòng.